thêm 37 ca nhiễm Covid-19, 11 ca ngoài cộng đồng ở thành phố Hồ Chí Minh và Quảng Nam, 26 ca được cách ly khi nhập cảnh. Bản tin lúc 18 giờ ngày 31 tháng 7 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch Covid-19 cho biết đã có thêm 37 ca nhiễm Covid-19, trong đó thì có 26 ca được cách ly sau khi nhập cảnh. Như vậy, đến hiện tại, Việt Nam ghi nhận 546 ca mắc Covid-19. Theo bản tin lúc 6 giờ ngày 31 tháng 7 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch Covid-19 ghi nhận 37 ca nhiễm Covid-19, trong đó thì có 26 ca nhập cảnh được cách ly ngay và 3 ca tại thành phố Hồ Chí Minh và 8 ca tại Quảng Nam. 3 ca bệnh mới ở thành phố Hồ Chí Minh. Ca bệnh 510, bệnh nhân 510, bệnh nhân nữ 57 tuổi, ở phường 12, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Trong thời gian từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 7 năm 2020, thì bệnh nhân có chăm sóc mẹ và bố tại Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Ung Biếu Đà Nẵng và Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Nẵng. Bệnh nhân 517, BN517 là bệnh nhân nữ 55 tuổi, ở phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi. Ngày 29 tháng 6 năm 2020 đến ngày 22 tháng 7 năm 2020 thì điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng. Ngày 22 tháng 7 năm 2020 thì được chuyển đến Bệnh viện Chợ Giấy thành phố Hồ Chí Minh, và từ ngày 23 tháng 7 thì về nhà con gái tại phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức. Ca bệnh 518, bệnh nhân 518, bệnh nhân nữ 61 tuổi, ở phường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 19 đến ngày 23 tháng 7 năm 2020 thì đến Bệnh viện Đà Nẵng đến thăm và chăm sóc bệnh nhân 436. 8 ca bệnh mới ở Quảng Nam. Bệnh nhân 519 là bệnh nhân nam 40 tuổi ở Hội An, Quảng Nam. Ngày 23 tháng 7 năm 2020 thì chăm sóc bệnh nhân 428 tại Bệnh viện Đà Nẵng. Ca bệnh 520 là bệnh nhân nữ 51 tuổi, thị xã Điện Bàn, Quảng Nam. Ngày 20 đến ngày 24 tháng 7 có đi điều trị tư cho bệnh nhân 433. Bệnh nhân 521 là bệnh nhân nam 15 tuổi ở thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam. Bệnh nhân là cháu ngoại của bệnh nhân 433. Ca bệnh 522, bệnh nhân 522 là bệnh nhân nam 67 tuổi ở Thăng Bình, Quảng Nam. Ngày 9 đến ngày 22 tháng 7 năm 2020 thì điều trị ở khoa thận nội tiết Bệnh viện Đà Nẵng. Ca bệnh 523, bệnh nhân 523 là bệnh nhân nữ 63 tuổi ở Thăng Bình, Quảng Nam, là vợ của bệnh nhân 522. Ngày 9 đến ngày 2 tháng 7 thì chăm sóc chồng điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng. Ca bệnh 524, bệnh nhân 524 là bệnh nhân nữ 86 tuổi ở Duy Xuyên, Quảng Nam. Ngày 11 đến ngày 16 tháng 7 năm 2020 thì bệnh nhân vào điều trị tại Bệnh viện Gia Liễu Đà Nẵng. Ngày 18 đến ngày 27 tháng 7 thì bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Bình An. Ngày 27 tháng 7 năm 2020 thì bệnh nhân được chuyển đến điều trị tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Quảng Nam. Ca bệnh 525, bệnh nhân 525, bệnh nhân nam 90 tuổi ở Duy Xuyên, Quảng Nam. Ngày 13 đến ngày 20 tháng 7 năm 2020 thì điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng. Ca bệnh 526 là bệnh nhân nam 50 tuổi cũng ở Duy Xuyên, Quảng Nam. Ngày 13 đến ngày 20 tháng 7 thì bệnh nhân chăm sóc cho bệnh nhân 525 tại Bệnh viện Đà Nẵng. Các bệnh 527 đến 546 là các bệnh nhân liên quan đến chuyến bay của VN6 từ Buenos Xích Đạo về sân bay Nội Bài lúc 15 giờ ngày 29 tháng 7 năm 2020. Lịch trình đi lại và tiếp xúc của các bệnh mắc Covid-19 số 428 vừa tử vong. Bệnh nhân 428 nhiễm Covid-19 là trường hợp đầu tiên tử vong vì Covid-19 ở Việt Nam. Có rất nhiều bệnh nền như là suy thận mạn, tăng huyết áp và suy tim. Ngày 31 tháng 7 thì Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống Covid-19 cho biết Việt Nam đã có ca đầu tiên tử vong do dịch Covid-19, đó chính là bệnh nhân 428. Đây là bệnh nhân nam 70 tuổi, trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam. Bệnh nhân được phát hiện dương tính với Covid-19 vào ngày 27 tháng 7 tại Bệnh viện Đà Nẵng. Trước đó thì bệnh nhân này thấy tức ngực, mệt nên đã nhập viện tại Bệnh viện Đà Nẵng. Ngày 9 tháng 7 thì trong tình trạng bệnh thận giai đoạn cuối, thận nhân tạo, tăng huyết áp, bệnh tim thiếu máu cục bộ, suy tim giai đoạn cuối, viêm phổi, bệnh nhân được nhập viện điều trị tại khoa nội tiết niệu. Đặc biệt, bệnh nhân này đã chạy thận nhân tạo 2 lần một tuần trên 10 năm này. Từ ngày 9 tháng 7 thì bệnh nhân được điều trị tại khoa nội tiết niệu Bệnh viện Đà Nẵng. Và trong thời gian điều trị, bệnh nhân không được ai đến thăm và chỉ tiếp xúc với người nhà chăm sóc là B, D, BE và BT. Ngày 26 tháng 7 thì bệnh nhân được xét nghiệm dịch hầu họng và cho thấy dương tính với virus SARS-CoV-2. Ngày 27 tháng 7 thì bệnh nhân được đưa vào khu cách ly khoa nội tiết niệu Bệnh viện Đà Nẵng. Bệnh nhân 428 có các tiền sử bệnh thận mạn, tăng huyết áp và suy tim nặng. Ngày 30 tháng 7 thì bệnh nhân được chuyển ra Bệnh viện Trung ương Huế để điều trị.
và tử vong vào ngày 31 tháng 7. Tiểu ban điều trị đánh giá đây là trường hợp bệnh nhân rất nặng, cao tuổi, nhiều bệnh lý nền nên đã được hội trần rất nhiều lần của tiểu ban điều trị và các chuyên gia đầu ngành về hồi sức cấp cứu, tim mạch và truyền nhiễm. Bệnh nhân đã được Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Trung ương Huế điều trị, hồi sức tích cực, cấp cứu liên tục nhưng đã tử vong. Nguyên nhân tử vong của bệnh nhân 428 là do nhiều máu cơ tim. Trên bệnh nhân có bệnh lý nền tăng huyết áp, bệnh tim thiếu máu cục bộ, suy tim, suy thận mạn giai đoạn cuối và biến chứng suy hô hấp do suy tim và Covid-19. Tình hình dịch Covid-19 đang rất căng thẳng khi đã ghi nhận 80 ca mắc Covid-19 kể từ ngày 25 tháng 7 đến nay. Trong đó thì có 8 nhân viên y tế, 44 bệnh nhân và 26 người nhà bệnh nhân và 2 ca được phát hiện tại cộng đồng. Và đặc biệt là bệnh nhân 428 có liên quan đến các bệnh nhân Covid số 462, 463 và 464. 3 bệnh nhân này đều từng đến Bệnh viện Đà Nẵng chăm sóc bệnh nhân 428 trong thời gian điều trị tại khoa nội tiết niệu Bệnh viện Đà Nẵng. Thêm rất nhiều ca mắc Covid-19 diễn biến rất nặng. Sáng ngày 31 tháng 7 thì Bộ Y tế thông tin bệnh nhân Covid-19 thứ 437 đang trong tình trạng nguy kịch, đã phải sử dụng ECMO là tim phổi nhân tạo. Ngày 31 tháng 7 thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Phó trưởng Tiểu ban điều trị bệnh nhân mắc Covid-19 thì bệnh nhân số 437 đang trong tình trạng nguy kịch và đã phải sử dụng ECMO tim phổi nhân tạo để chữa trị. Bệnh nhân số 437 là nam, 61 tuổi, trú ở phường Hòa An, huyện Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng. Bệnh nhân có tiền sử mắc suy thận mạn, đã điều trị suy thận và chạy thận nhân tạo, tăng huyết áp, đái tháo đường, rung nhĩ, gút tại Bệnh viện Đà Nẵng trong thời gian dài trước khi phát hiện mắc Covid-19 vào ngày 27 tháng 7. Sau đó thì bệnh nhân được chuyển đến khu cách ly tại khoa hồi sức tích cực chống độc. Các chuyên gia hàng đầu liên tục hội chuẩn và hỗ trợ trực tiếp tại Bệnh viện Đà Nẵng chăm sóc và điều trị cho bệnh nhân này. Và tính đến ngày 30 tháng 7 thì Việt Nam có thêm một số ca bệnh nặng đang điều trị tại các bệnh viện Đà Nẵng, đặc biệt là các bệnh nhân tiên lượng rất nặng như là bệnh nhân 416, 418, 428, 431, 436, 437 và 438. Một số bệnh nhân tiên lượng nặng lên như là 429, 426, 427, 430, 422 và 433. Và đa phần trong số đó là những bệnh nhân rất cao tuổi và có người có rất nhiều bệnh nền đi kèm. Phó Giáo sư Tiến sĩ Lương Ngọc Khuê đề nghị các cơ sở y tế tập trung nguồn lực, dốc sức điều trị cho các bệnh nhân mắc Covid-19, nhưng phải chú trọng bảo vệ nhân viên y tế. Cuộc chiến phòng chống dịch Covid-19 còn rất dài và phía trước còn rất nhiều thử thách. Do đó thì trước tiên, chúng ta phải ưu tiên bảo vệ các y bác sĩ và nhân viên y tế để có người điều trị cho các bệnh nhân. Các bệnh viện tuyệt đối không được chủ quan lơ là dù chỉ là 1 phút trong điều trị Covid-19 vì căn bệnh này rất nguy hiểm. Bệnh nhân có thể diễn biến xấu rất là nhanh và chúng ta phải nỗ lực cao nhất giảm thiểu tối đa nguy cơ tử vong của bệnh nhân mắc Covid-19 nặng và rất nặng, ông Khuê nói. Chiều ngày 30 tháng 7 thì quyền Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thành Long cho biết Bộ Y tế đang tập trung toàn bộ lực lượng hỗ trợ và chia sẻ với thành phố Đà Nẵng trong việc xét nghiệm, truy vết, dập dịch và điều trị cho bệnh nhân Covid-19. Bộ Y tế nhận định tình hình dịch Covid-19 tại thành phố Đà Nẵng vô cùng phức tạp và ổ dịch lớn nhất phần lớn là khu vực của 3 bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện C Đà Nẵng, Bệnh viện Phục hồi chức năng Đà Nẵng hiện đã được phong tỏa toàn bộ 3 bệnh viện này. Và ngay từ đầu thực hiện theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế đã rất quyết liệt. Bộ đã cử ngay 3 đoàn công tác đến Đà Nẵng là các chuyên gia đầu ngành, giỏi và có kinh nghiệm trong các lĩnh vực điều trị, giám sát dịch tễ và xét nghiệm. Hàng ngày thì các ekip này đều báo cáo, trao đổi và hội trần về chuyên môn, đặc biệt là trong công tác điều trị bệnh nhân nặng, nhằm nỗ lực tốt nhất giúp Đà Nẵng nhanh chóng cách ly, khoanh vùng, xét nghiệm và điều trị cho bệnh nhân Covid-19. Bộ Y tế đã cử thêm đội công tác tinh nhuệ do Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quang Tuấn, Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai và hỗ trợ cho Đà Nẵng. Hiện có khoảng 30 y bác sĩ của Bệnh viện Bạch Mai là các chuyên gia có kinh nghiệm đang giúp cho Đà Nẵng về hồi sức, phòng chống nhiễm khuẩn, thận nhân tạo, điều trị, giám sát và xét nghiệm. Viện Pasteur thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đưa lực lượng đến Đà Nẵng thiết lập phòng xét nghiệm. Bệnh viện của Bộ Công an cũng đã lập labo xét nghiệm và Bộ Quốc phòng cũng hỗ trợ Đà Nẵng bằng việc đưa labo xét nghiệm di động đến. Năng lực xét nghiệm của Đà Nẵng đã được nâng lên rất là nhiều. Hiện năng lực xét nghiệm tại thành phố này đã lên tới là 7.000 mẫu xét nghiệm trên một ngày. Bộ Y tế cũng đã điều tới Đà Nẵng 10 máy thở và hỗ trợ thêm khẩu trang N95 cho các bệnh viện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và Bệnh viện Trung ương Huế. Trước đó thì các máy thở, máy ECMO cũng đã được Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Chợ Giấy mang đến Đà Nẵng để chi viện cho địa phương này có thêm nguồn lực, vật tư thiết bị để chống dịch. Bộ Y tế cũng sẽ có văn bản quy định các trường hợp từ Đà Nẵng về và có biểu hiện bệnh đến cơ sở y tế có khả năng xét nghiệm
để xét nghiệm sàng lọc COVID-19 sẽ được bảo hiểm y tế chi trả toàn bộ. Và bên cạnh đó thì cùng với hỗ trợ về nhân lực, vật lực và xét nghiệm, thì Bộ Y tế đã phát triển việc phân luồng chuyển bệnh nhân, đặc biệt là các bệnh nhân nặng có bệnh lý nền từ Bệnh viện Đà Nẵng ra điều trị ở Bệnh viện Trung ương Huế nhằm chia lửa cho Đà Nẵng. Bộ Y tế đã yêu cầu Bệnh viện Trung ương Huế sắp xếp phân luồng bệnh nhân tại cơ sở 2 về cơ sở 1 để dành cơ sở 2 tập trung hỗ trợ điều trị bệnh nhân cho Đà Nẵng. Hiện đã có một số bệnh nhân COVID-19 rất nặng kèm các bệnh lý nền như là ung thư, tim mạch, suy thận mạng đã được chuyển ra Bệnh viện Trung ương Huế để điều trị.